Sao thịt kho màu của gì đấy? Alo, Châu Bùi đây. Những ngày vừa qua thì trộm vía Châu Bùi ở nhà nấu cơm khá là nhiều. Và ngày nào thì cũng có một món là món thịt kho. Và từ đó thì Instagram của mình đã bị các bạn bom rất là nhiều những câu hỏi liên quan đến cái món này. Và đó chính là lý do mà hôm nay chúng mình sẽ có một vlog làm thịt kho tàu bà Châu. Chúng mình bắt đầu làm nhá. Đầu tiên mình sẽ giới thiệu với mọi người nguyên liệu ngày hôm nay. Ở đây mọi người sẽ nhìn thấy này, có tỏi này, có hành tím này, có ớt. Tiếp theo là có hành lá, có ngò rí, mình có trứng cút. Gia vị thì chắc chắn là mình không thể nào mà thiếu dầu ăn. Mình sẽ phải có nước mắm. Nước mắm thì Châu cũng không quá quan trọng là phải là nước mắm nào đâu. Mọi người có ở nhà nước mắm nào thì cứ dùng. Có xì dầu, có tương ớt, có ớt bột, tại vì Châu rất thích ăn cay càng tốt. Mình sẽ có nước màu để cho cái thịt kho của mình màu rất là đẹp. Mình sẽ có hạt tiêu. Hạt tiêu sẽ làm hương vị nó ngon hơn rất nhiều. Và cái nguyên liệu quan trọng nhất không thể thiếu được đó chính là cái miếng thịt của mình. Tay mình rửa rồi. Lúc nào cũng thế, trước khi nấu ăn là mình sẽ rửa tay thật là sạch sẽ. Đây là cái miếng thịt mà hôm nay Châu chọn, Châu rất là ưng ý nha. Sáng nay là phải đi chợ từ rất là sớm để có thể chọn được cái miếng thịt ngon như thế này. Đây là miếng 3 chỉ rút sườn. Cầm vào miếng thịt ngon là mình bị sung sướng ấy. Mình có thể thiếu ngủ để mua miếng thịt ngon, nhưng mà kiểu hôm nào mà dậy muộn mà không mua được miếng thịt ngon ấy, mình cảm thấy không đấy nấu ăn nó không đã. Nên mọi người hãy cố gắng là dậy sớm để tìm được một miếng thịt ngon thế này nhá. Và hiện tại ở đây thì Châu đang có 350g thịt heo. Và chắc chắn rồi là trước khi mà mình làm thịt, mình kho thịt thì mình phải xử lý thịt làm sao để cho sạch nhất. Thì cách mà Châu xử lý là Châu sẽ trần qua. Thứ nhất là cái việc mà mình trần qua nó sẽ ra được những cái bẩn này. Và thứ hai là mình sẽ cắt nó dễ dàng hơn. Thì đây sẽ là một cái video gọi là dành cho những bạn mà cũng không phải là quá khéo tay như Châu. Ok, bây giờ mình sẽ trần thịt nhá. Đây là cái nồi chuyên trần thịt của Châu. Tại vì Châu đã làm nó khét mấy lần rồi. Bây giờ chỉ có dùng trần thịt. Mỗi lần nhìn vào cái nồi này là mình biết là mình đã qua bao nhiêu lần mình làm cháy thịt. Mình có cái ngày hôm nay. Rồi bây giờ mình sẽ chờ nó sôi nhá. Trứng là Châu đã luộc rồi. Thì trong cái lúc mà chờ nước sôi thì mình sẽ xử lý nó. Thì sẽ cho vào cái hộp này. Cái này học trên mạng thôi mọi người, không có gì kiểu kinh khủng đâu. Vỡ tan rồi, bây giờ mình sẽ cho một ít nước vào đây để nó không bị dính vỏ. Ngày đầu tiên không biết đâu. Sau lúc mà mẹ Châu thấy Châu bóc trứng vất vả quá, mẹ kiểu con sao vậy? Wow, sau lúc mà Châu bóc xong được 30 trái trứng của bạn Quỳnh mua dùm thì nước cũng đã sôi. Bây giờ mình sẽ thả thịt vô. Trời ơi, mình chân nè. Và vì thịt mình cũng đã rửa sạch từ lúc đầu rồi, cho nên khi trần nó cũng không ra quá nhiều cái cặn bẩn. Rất sạch. Mọi người nhìn nước là rất trong. Nên mình để một lúc. Và Châu sẽ cho ra cái tô để Châu sẽ tráng ngay nước lạnh vào để cho thịt nó săn. Sẵn sàng làm thịt rồi. Thường thì Châu tùy hôm đó. Hôm nào mà Châu dậy sớm được thì Châu sẽ chạy xuống chợ ngay. Tại vì chợ buổi sáng sớm thì các cô sẽ có rất là nhiều thịt ngon. Nhưng mình mà chỉ cần muộn một chút thôi là hết thịt ngon thì mình sẽ vào siêu thị để mình mua. Ngay bây giờ thì Châu sẽ cắt cái miếng thịt heo này ra. Và vì Châu không ướp nhiều nên là Châu sẽ cắt nó mỏng. Mình sẽ cắt khoảng tầm 1 đốt ngón tay. Đấy, trời ơi nó ngon. Trời ơi đó. Nó ngon chưa này. Cái thịt lúc mà Châu cắt vào cái da nó giòn, cái sật đó. Wow. Cái mỡ rất là trong. Trời ơi, cái miếng thịt quá ngon này. Và cái Châu thích nhất đó chính là cái miếng thịt này. Mọi người nhìn không? Có phần bì, phần mỡ, sau phần nạc, phần mỡ dai ấy, gọi là kiểu hơi sật ấy. Cái mỡ này siêu ngon. Sau cái nạc này, xong mỡ này, xong có gân này. Tiếp theo là công đoạn là có thể là ướp thịt. Nhưng bản thân Châu không có ướp thịt. Tại vì lần nào mình cũng rất là vội vã. Nhưng nếu như hôm nào mà mọi người có thời gian và quyết định là làm nó ngon xuất sắc thì nên ướp. Chúng ta có thể ướp với cả nước mắm này, ướp với cả tiêu và ướp với cả một chút đường. Nếu mà không ướp thì mình nhớ là cắt cái miếng thịt nó nhỏ thôi. Đừng có lớn quá thì nó mới có thể thấm khi mà mình đun được. Tiếp theo là công đoạn đẹp nhất đây, công đoạn mà được nhiều người hỏi nhất đây. Đó chính là công đoạn trưng nước màu, làm nước màu. Bắt đầu. Và bây giờ đầu tiên thì chúng ta sẽ
làm cho bếp nó nóng lên, mình sẽ cho dầu ăn vô. Rồi. Mình cho dầu ăn vô, chờ dầu ăn nóng thì mình sẽ bắt đầu lây cái thìa và mình cho đường vô. Tiếp theo là Châu đã thấy dầu mình nóng lên rồi, mình sẽ cho đường vô. Nếu như mọi người mà muốn gọi làm cái màu nó rất là đậm thì mình có thể mua cái hạt đường cát vàng. Châu toàn dùng đường cát trắng mà nó vẫn màu đẹp. Tại vì có thể là một phần là vì Châu dùng cả cái nước màu này nữa này, nên là cái màu nó cũng đẹp. Nhưng mà Châu vote là dùng đường trắng, sau đó mình sẽ dùng thêm nước màu này, tại vì cái nước màu này nó có cái mùi nó hơi đắng đắng, thì Châu sẽ muốn để cái màu nó không bị quá đậm, nó bị đen xì lại thì mình sẽ dùng đường trắng. Tùy cái độ ngọt mà cả nhà mình ăn. Châu sẽ cho 5 thìa ăn cơm này. Trước hết thì mình đừng có cho quá nhiều đường, tại vì mình chưa biết là nó ngọt hay không. Rồi bây giờ mình sẽ đợi cho cái đường nó chảy ra. Đây là cái công đoạn mà nó tinh túy nhất này. Nó hơi mất thời gian một chút nhưng mà nó thích lắm mọi người. Mình phải để ý nha, lúc này mình không có chạy đâu. Mọi người nhìn này, bắt đầu cái đường của Châu gần như là tan ra hết rồi và bắt đầu đang nổi cái bong bóng to lên. Và khi mà mình phải để ý đoạn này nha, khi mà đổi thành bong bóng nhỏ là đã ok rồi, mình thấy tan hết đường thì ok ngay. Còn nếu mà để qua cái đoạn này là đường sẽ bị vón cục và sẽ rất là bị khét. Đây rồi, bong bóng nhỏ của tôi. Mình sẽ cho nước tương vô. Ui, bà lần giờ đẹp quá này. Không sao mọi người, nấu ăn nó phải thế đấy. Mình sẽ cho nước mắm vô luôn. Wow, cái mùi. Wow, mọi người thấy không, nó đẹp không nào? Rồi tiếp tục mình sẽ cho ngay tỏi và hành của mình vô. Nãy giờ mọi người thấy Châu dốc đúng không? Rồi, bây giờ là Châu đã vừa cho tỏi và cho hành tím vô. Mình cắt ngay ớt vào nào. Nhà nào mà có trẻ con thì chúng mình có thể cho ít ớt, mà nhà Châu toàn trẻ con lớn thôi, nên là mình toàn những người thích ăn cay. Thật là nhiều ớt nào. Ngon quá các bạn ơi. Châu cho thịt vào đã nhá, để Châu có thể làm săn làm thịt ngay lập tức. Ngày xưa trước khi mà Châu vào Sài Gòn á thì Châu không ăn cay, Châu rất là sợ ăn cay và thấy Hạnh ăn cay Châu kiểu eo ơi, Châu mặt eo ơi, sao mà ăn được cay thế nhở? Xong Hạnh kiểu mày cứ ở đây lâu đi, xong mày sẽ thấy là ăn cay rất ngon, không có ớt không chịu được. Còn lâu đi, ăn cay nổi mụn, ăn cay hay ghê. Rồi mình kiểu bây giờ không một cái gì là không cho ớt, ăn nguyên một cái thái ớt luôn. Rồi mọi người ơi, bây giờ Châu sẽ cho lửa lớn lên này. Châu sẽ đảo thật là đều tay. Đoạn này là làm cho cái mỡ của mình nó dai, nó giòn và nó không bị ngấy. Mình phải đảo đều tay nha. Trời ơi, nó ngon. Bắt đầu mọi người nhìn thấy cái màu đẹp chưa này. Thơm lắm. Một cái nồi kho gọi là đạt chuẩn á, thì là do mỗi người. Ví dụ như là Châu làm thế này chẳng hạn, mẹ Châu sẽ kiểu tại sao cái nồi của con nó màu đậm đấy, kiểu như vậy. Mọi người ơi, đây rồi, bắt đầu cái mỡ của Châu nó săn lại rồi này. Châu sẽ lật những cái phần mỡ xuống dưới này, để cho cái mỡ nó được săn nhanh hơn và thịt của Châu không bị khô. Và ngay bây giờ thì Châu sẽ cho thêm một ít nước màu vô. Nhưng Châu nói ban đầu là nước màu nó sẽ có cái mùi đặc trưng của thịt kho tàu hơn, nó có vị hơi khét thế nào đấy, Châu rất là thích nên Châu không bao Châu thiếu cả. Nhưng mà nếu mà mọi người không có hoặc là mọi người không thích thì cũng chả sao cả, nó rất là ngon rồi. Và cho tiêu, thật là nhiều tiêu các bạn ơi. Quá trời. Thật ra thì Châu học không phải học từ mẹ Lan đâu. Mẹ Lan làm những món khác đúng vị Châu hơn. Còn món thịt kho á, Châu lại kiểu thích nó đậm vị này cơ. Thì đúng thật là có cái món thịt kho là không đúng vị mẹ Lan lắm. Là mẹ ăn cái món này mẹ không thấy ngon lắm đâu. Mẹ thích là nó phải nhạt. Nhưng Châu nói ban đầu ấy, nó phải màu nó rất là nhạt, nó rất là loãng, nó nhiều nước, nó thanh. Mẹ không thích cái loại thế này, còn Châu lại thích kiểu này. Nên là cái này thì Châu học ở trên mạng này. Xong rồi Châu hay kiểu đi ăn mấy cái nhà hàng mà đồ Việt mà ta làm thịt kho ngon ấy, Châu học kiểu Châu thấy là người ta làm cái nước nó sệt nó mới ngon, hay là người ta cho cái hành này, cho cái ngò kia, thì Châu cứ kiểu đi ăn nhiều và Châu sẽ tự tìm ra cái vị mà Châu thích á.
Ngay bây giờ mình sẽ cho trứng cút vô. Chị đẹp là tim trứng rán nhưng mà lười rán cho nên là tim trứng luộc. Lười lắm mọi người ơi. Với cả ấy, khi mà mình cho vào cái nồi thịt rồi nó ngấm là nó cũng không cần thiết. Mà nếu mà có ai lấy rán hộ Châu thì tốt hơn. Mà chả có ai cả nên thôi mình luộc đi cho nhanh. Lúc mà Châu kho thịt, Châu kho với trứng cút thì Châu thấy là cái trứng cút nó ngấm từng tí gia vị một. Có nghĩa là nó rất là thấm gia vị. Cho nên là mình ăn mình cảm thấy là nó ngon hơn và mình ăn được nhiều hơn á. Châu có thể luộc da lòng đào nhưng mà Châu khi mà cho vào cái nồi thịt này thì chắc chắn nó sẽ chín đi, thì làm sao lòng đào được. Mà có nhiều nơi bán lại làm được, Châu không biết là làm thế nào hết. Châu chưa học được, bạn nào biết bạn dạy cho Châu nhé. Rồi, bây giờ nhá, mình vừa thử thì mình cảm thấy là mình cần thêm một ít nước mắm. Tại vì khi mà mình cho nước vào nó sẽ nhạt bớt đi. Mình sẽ cho thêm nước mắm vào này. Thì đấy là cách mà Châu làm. Có nghĩa là Châu cứ làm thôi, xong mình lại thử một tí xem mà nó thiếu cái gì, mình lại cho thêm. Đó. Cho thêm một ít nước mắm vô cho nó chơi với đậm vị nào. Độ ngọt thì quá chuẩn rồi. Nhà bạn nào mà tiện mua nước dừa thì cho nước dừa. Châu ninh khoảng tầm 10 đến 20 phút đấy. Khi nào mà thấy cạn nước đi một chút và thấy cái thịt nó ngấm rồi thì mình tắt bếp. Nhưng mà nếu có thời gian thì mình cứ ninh nhỏ nhỏ khoảng tầm 20 phút đi sẽ rất ngon. Và từ nãy đến giờ thì Châu đã kho nhỏ lửa khoảng tầm 10 phút rồi. Và mọi người lưu ý là với Châu thì Châu sẽ không đóng nắp. Tại vì để cho cái nước thịt nó sẽ sệt lại hơn, nó sẽ cô đọng lại, sẽ ngon hơn. Thì đối với Châu là Châu sẽ không đóng nắp. Rồi bây giờ Châu đã thấy là nó được 10 phút rồi, đang màu rất đẹp rồi. Mọi người nhìn thấy màu đẹp không này? Wow, cái màu tuyệt vời. Châu sẽ cho khoảng tầm 2 thìa bột ngô cùng một ít nước sôi và Châu sẽ trộn đều lên. 2 thìa bột ngô cùng một ít nước sôi. Để làm gì? Để cái nước của mình nó quyện, nó đặc. Mình sẽ cho đầu hành vào trước. Châu thì Châu sẽ cho cái đầu hành vào cái lúc mà đang kho đoạn cuối cùng á. Hoặc là sẽ cho thêm một ít hành lúc đầu cũng được, không sao cả. Và đoạn cuối cùng thì mình sẽ cho thêm hành lần cuối nữa. Để lúc mình tắt bếp rồi, khi tắt bếp mình sẽ cho thêm lần cuối. Cái cách mà Châu làm là lúc nào mình cũng sẽ thử thật là nhiều. Ví dụ như là có ngày Châu cho gia vị, có ngày Châu chỉ cho nước mắm thôi. Để mình biết là mình sẽ thích cái khẩu vị nào hơn. Vì tùy mỗi nhà và tùy mỗi người. Bây giờ thì Châu thấy nó rất là đúng ý Châu rồi. Và Châu sẽ tắt bếp đây. Rồi. Và cuối cùng thì mình sẽ cho nốt cái hành của mình vô. Trời, mình sẽ cho nốt nè. Mình sẽ cho nốt hành nè. Trời, ngon, tuyệt cú mèo. Sao? Rồi. Ok, bắt đầu là vào công đoạn trang trí này. Rồi, mình sẽ trang trí với cả ớt đỏ này. Rồi, cũng ok các bạn, không đến mức đâu. Rồi, bây giờ mình sẽ on top với cả một ít rau mùi. Rồi, đẹp quá bạn ơi, đỉnh cao. Rồi bây giờ mình sẽ cho thêm một ít tiêu nhá. I love tiêu. Mọi người ơi, mình cảm thấy tự hào về bản thân mình quá. Tại vì bình thường mình không bao giờ bày cả, nhưng hôm nay mình cảm thấy nó cũng đẹp á. Bây giờ là bước thích nhất cuộc đời đây. Đó chính là bước ăn thử. Chi, mình xin chọn một cái miếng thịt mà nó có gân nha. Mình sẽ cho thêm một cái quả trứng cút của mình. Mình sẽ cho thêm một cái gì nữa. Rồi mình thử nhá. Mình sắn ra nào. Yummy. Ngày xưa thì mình cũng thích ăn thịt kho, nhưng mà không đến mức như bây giờ. Cũng có một chút lý do. Mình làm thịt kho nhiều hơn. Châu thích ăn món Việt hơn rất nhiều. Những cái ngày mà Châu được ăn xả, đây là Châu không phải ăn 70% healthy của Châu á, thì là 30% còn lại là đều đi ăn cơm Việt và ăn tất cả những cái món như này. Thịt kho này, sườn này, bò này. Đặc biệt là ăn healthy mình phải cân bằng lại. Nếu như mà kiểu cả tuần lúc nào cũng yến mạch rồi là bánh mì đen ấy, thì chắc chắn là sẽ không thể mà lâu dài và bền được. Nên mình phải có những cái ngày mà như thế này này. Những cái món mình rất là thích, mình hãy tự thưởng bản thân mình đi. Châu cũng toàn thế mà. Ngon quá. Thật sự là cũng mấy tháng rồi Châu không về Hà Nội với cả bố mẹ ấy. Tại vì cũng đang dịch nên là mình cũng rất là ngại để phải ra sân bay và cũng hạn chế đi lại. Và đấy cũng là lý do mà Châu sẽ nấu cơm nhà nhiều hơn. Xong Châu hay gọi điện video call cho mẹ. Mẹ ơi, con làm thịt kho này. Sao mẹ sẽ kiểu nói những cái kiểu: sao thịt kho màu của gì đấy?
Và riêng với những bạn mà đang xa nhà thì Châu mong rằng là các bạn sẽ giữ sức khỏe thật là tốt. Chúng ta sẽ cùng nhau vượt qua thời gian này thật là nhanh và lại về nhà đoàn tụ với gia đình nhé. Châu cũng báo với mọi người tin vui, đó là mình đã launching cái website của mình. Và trên đó thì Châu sẽ cập nhật rất là nhiều, kể cả những công thức ăn uống, hay là những cái bài tập luyện, và những cái về thời trang, hay là tất cả những gì Châu theo đuổi trong cuộc sống. Và đấy cũng sẽ là một cái trang mà Châu mong rằng mọi người sẽ follow, mọi người sẽ đọc những cái tin tức nhiều hơn cùng với Châu. Bây giờ thì mọi người ơi, mọi người xem xong rồi, mọi người đừng quên là hãy comment hay là share cái video này, cũng như là đừng quên bấm nút theo dõi kênh channel của Châu Bùi. Và bây giờ thì Châu sẽ cầm đĩa thịt kho này cho Quỳnh cùng ăn với Châu. Dù biết là Quỳnh không ăn cay và không ăn hành được, mà Quỳnh ơi, bye bye mọi người nha.